Hello, xin chào mọi người, chào mừng các bạn lại đến với một cái video khác của Leo. Và trong cái video này chúng ta sẽ nói về phần 3 của tất cả những thứ mà bạn muốn biết về sát thương. Chúng ta sẽ nói về Damage Bucket, hay tiếng Việt chúng ta tạm gọi là hũ sát thương. Trước tiên thì Leo đã làm một cái video đầu tiên về toàn tập sát thương cơ bản. Sau đó là cái video thứ hai để trả lời những câu hỏi thường gặp. Các bạn có thể kiểm tra lại hai cái video này trước khi chúng ta xem đến cái video thứ ba nha. Nếu như các bạn đã xem qua hai cái video đó rồi thì chúng ta cùng bắt đầu cái video thứ ba nào. Đầu tiên chúng ta cần tìm hiểu Damage Bucket hay là cái hũ sát thương nó là cái gì. Toàn bộ sát thương mà bạn gây ra như chúng ta đã biết ở phần 1 và phần 2 của series này, nó được tính từ cái cơ bản nhất, đó là cái sát thương physical và attribute của bạn. Maximum thì nó lấy max physical cộng max attribute, và min thì nó lấy min physical cộng min attribute. Đó là cái cơ bản nhất. Tiếp đến bên dưới này chúng ta có rất nhiều những cái thuộc tính khác. Như vậy thì những cái thuộc tính bên dưới này nó là cái gì? Tất cả những thứ về precision, critical, affinity, direct critical, direct affinity, abrasion, resistance, kháng. Tất cả những phần ở trong này chúng ta đã nói trong những cái video số 1 và số 2 rồi. Và trong cái video này chúng ta sẽ nói về toàn bộ tất cả những chỉ số Damage Increase Effect, hay là những cái cách để mà tăng sát thương của bạn. Không chỉ thế, chúng ta cũng sẽ nói luôn về phần giảm sát thương Damage Reduction Effect này. Nó cũng sẽ là một cái phần để mà tăng sát thương đầu ra của bạn. Tức có nghĩa là bạn có thể làm giảm cái chỉ số giảm sát thương của đối thủ, thì có nghĩa là bạn tăng sát thương của bạn, đúng không? Đó, ok ha. Như vậy thì nói dông nói dài, tại sao phải là hũ và hũ là cái gì? Để giải thích một cách ngắn gọn nhất và cũng như là để bao quát toàn bộ nội dung của cái video này, Leo xin lấy hai cái ví dụ cơ bản để các bạn dễ hình dung. Tưởng tượng chúng ta có hình chữ nhật đầu tiên, có cái diện tích là S và được tính bởi hai cạnh A và B. A là chiều rộng và B là chiều dài. Diện tích của hình vuông này được tính bằng A nhân B. Nhưng nếu bây giờ chúng ta tăng cái chiều dài và chiều rộng lên thì lúc này cái hình vuông này sẽ có một cái diện tích mới. Giả sử chúng ta tăng chiều dài lên 2 lần và chiều rộng lên 2 lần thì cái diện tích bây giờ nó sẽ tăng lên 2A nhân với 2A, thì chúng ta sẽ có một cái diện tích mới nó gấp 4 lần cái diện tích đầu tiên. Tương tự, nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ nói về hình hộp chữ nhật. Giả sử chúng ta có hình hộp chữ nhật thứ nhất có hai cạnh đáy là AC và chiều cao là B. Chúng ta nâng gấp đôi kích thước, chúng ta nâng gấp đôi A, gấp đôi B, gấp đôi C, thì chúng ta sẽ có một cái thể tích mới bằng A nhân B nhân C. Lúc này chúng ta sẽ có 2 mũ 3 là 8. Như vậy chúng ta sẽ có một cái hình hộp chữ nhật mới có thể tích gấp 8 lần cái hình hộp cũ. Như vậy thì số lượng cạnh của các bạn càng nhiều, khi các bạn tăng tất cả những cái cạnh đó lên thì cái tổng diện tích hoặc thể tích cuối cùng nó sẽ được tăng lên rất nhiều. Đó là cái khái niệm cơ bản nhất về hũ sát thương, về Damage Bucket. Như vậy bây giờ chúng ta hãy nói về cách tính sát thương. Sát thương đầu ra của bạn nó sẽ được tính từ phép nhân của tất cả những cái bucket, tất cả những cái hũ sát thương của bạn. Tưởng tượng sát thương là thể tích của hình hộp chữ nhật, thì tất cả những cái cạnh của hình hộp chữ nhật này, tất cả những cái kích thước của hình hộp chữ nhật này nó là những cái bucket. Nếu như chúng ta có 2 bucket thì sát thương của chúng ta sẽ bằng bucket 1 nhân với bucket 2. Cái số 3 không có thì thôi nha các bạn, chứ không phải cái số 3 không có nghĩa là không. Cái số 3 mà nó là không là toàn bộ phép nhân này nó là không hết đó, đúng không nào? Cho nên là cái nào không có thì thôi nha. Ok, rồi. Leo nói để phòng ngừa các bạn nếu có câu hỏi. Nhưng mà ở trong từng cái bucket thì toàn bộ sát thương ở trong đó nó sẽ cộng lại với nhau. Cũng giống như là cái ví dụ về cái hình hộp chữ nhật mà chúng ta có vậy đó. Tức là trong một cái kích thước của hình hộp chữ nhật thì các bạn nối thêm chiều dài, chiều rộng và chiều cao thì là các bạn đang cộng vào, đúng không? Các bạn đang cộng thêm chiều dài, cộng thêm chiều rộng, cộng thêm chiều cao. Các bạn cộng thêm một số cho chiều dài, các bạn cộng thêm một số cho chiều rộng, các bạn cộng thêm một số cho chiều cao. Nhưng cái thể tích của nó thì là ba cái tổng đó nhân lại với nhau, đúng không các bạn? Ok ha. Như vậy á, thì trong cái bucket 1 này nè thì toàn bộ tất cả những cái thứ để cấu thành nên cái chiều dài này nó cộng lại với nhau. Tương tự với cái bucket 2 thì toàn bộ tất cả những thứ nó cấu thành cái chiều rộng này nó cộng lại với nhau. Nhưng cái diện tích cuối cùng của cái hình chữ nhật này nó sẽ là chiều dài nhân với chiều rộng. Ok ha. Rồi, thì đó là khái niệm về Damage Bucket hay là hũ sát thương. Nó là như vậy, sát thương cuối cùng của bạn nó sẽ là tất cả những cái bucket nhân lại với nhau. Rồi, giả sử như bây giờ chúng ta có 100 physical dam, 10% physical dam bonus, 150% critical dam và 10% critical dam bonus. Các bạn đều biết cái critical cơ bản là 150% đúng không? Rồi, ok. Như vậy thì bây giờ chúng ta có critical dam này nó sẽ là một bucket, cho nên là nó sẽ cộng lại với nhau.
còn hai cái này nó là hai cái bucket riêng cho nên nó sẽ nhân với nhau. Như vậy thì công thức cuối cùng của chúng ta nó sẽ là như thế này: 100 physical damage nhân cho 10% physical damage bonus và nhân cho 160% physical damage. Chúng ta sẽ có một cái phép toán với kết quả là 176. Nếu như mà không phải là phép nhân mà là phép cộng thì sao? Nếu như mà chúng ta xem tất cả mọi thứ là một bucket, tức là chúng ta xem 10% physical bonus, 150 critical damage và 10% critical bonus là một bucket, thì chúng ta cộng hết lại với nhau đúng không các bạn? Như vậy thì chúng ta sẽ lấy 10 này cộng cho 160 này thì nó sẽ ra như thế này. Các bạn có thể nói là ở cái khoảng cách nó chỉ có 6 sát thương thôi, tôi cũng chưa được thuyết phục lắm. Nhưng nếu chúng ta tăng con số lên thì nó sẽ khác nhau rất là nhiều. Ví dụ như các bạn có thể thấy ở đây là nếu Leo tăng physical damage bonus lên 50% thì con số mới của chúng ta nếu chúng ta làm phép nhân thì nó là 240 và nếu chúng ta làm phép cộng thì nó là 210. Như vậy thì bây giờ chênh lệch nó được kéo đi 30 và chúng ta vẫn chỉ có 100 physical damage mà thôi. Con số physical damage của chúng ta rất là nhỏ đúng không? Nhưng mà cái chênh lệch bây giờ nó là 30 từ phép nhân so với phép cộng. Như vậy thì các bạn có thể thấy là nếu như mà chúng ta bỏ quá nhiều trứng vào một giỏ, Leo xin phép dùng cái từ như vậy. Nếu như chúng ta bỏ quá nhiều trứng vào một giỏ hay là chúng ta dùng hết tất cả vào một cái bucket thì chúng ta sẽ không có lợi, đặc biệt là lợi về lâu dài. Rồi ở đây Leo có một cái bảng tính mà Leo tổng hợp được từ rất là nhiều nguồn thông tin khác nhau. Leo có tham khảo của bạn YouTuber người Trung Quốc. Bạn ấy chơi Wewemit Trung Quốc và bạn ấy chia sẻ thông tin lại cho Global. Leo có xem cái file của bạn ấy để mà Leo tìm hiểu về cái công thức này để chia sẻ lại cho các bạn. Tuy nhiên thì nó vẫn có thể có sai sót. Có gì các bạn cứ để lại cho Leo biết ở cái phần comment bên dưới nha. Bên cạnh đó thì Leo cũng có nhận được sự tư vấn trao đổi của rất là nhiều anh em khác để mà cùng nhau hoàn thành cái bản này. Leo xin cảm ơn bạn Tờ Lan của bang Thiên Hỏa đã giúp Leo, hỗ trợ Leo rất là nhiều trong việc hoàn thành cái video này. Đầu tiên thì mỗi một lần bạn tấn công thì nó chỉ rơi vào một trong số những cái này thôi đúng không? Một là bạn đánh thường, hai là bạn xài quy, ba là bạn xài dấu ngã, bốn là bạn xài cái kỳ thuật. Leo lấy ví dụ thôi ha, tạm gọi đây là cái cách mà bạn gây ra sát thương. Từ đó trở đi nó sẽ lấy sát thương của cái chiêu thức mà bạn đánh ra là một bucket và nó sẽ nhân với tất cả những cái ở bên dưới. Leo để dấu cộng ở đây để chúng ta biết rằng là trong một cái hàng dọc thì nó cộng lại với nhau, nhưng mà trong cái hàng ngang thì nó sẽ nhân với nhau. Chúng ta có cái bucket đầu tiên là về physical damage và attribute damage bonus. Nó là cái chỉ số này ở trong game này các bạn. Physical damage bonus và attribute damage bonus. Hai cái này thì các bạn có thể có được từ tâm pháp. Ví dụ như là Leo có cái physical damage bonus từ cái tâm pháp Phantom Rally, tâm pháp trấn phái của dù ném. Tiếp theo chúng ta có cái bucket thứ hai là physical penetration, attribute penetration và reduce physical resistance. Cái này là xuyên kháng đó bạn, xuyên kháng ngoại công nè, xuyên kháng thuộc tính nè và giảm kháng ngoại công. Nó là mấy cái chỉ số này ở trong game này các bạn. Đây là physical penetration nè, đây là attribute penetration nè, đây là kháng physical nè. Cái physical penetration thì bạn có thể có được từ việc tune. Bạn tune đồ dòng số 6, nếu mà hên bạn có thể ra được physical penetration ha. Còn không thì bạn sẽ ra attribute penetration. Bên cạnh đó thì bạn cũng có thể kiếm penetration thông qua tâm pháp. Leo lấy ví dụ là cái tâm pháp Phantom Rally của dù ném đi thì nó vẫn sẽ cho Leo cái việc giảm physical resistance của đối thủ. Cái hữu tiếp theo mà chúng ta có là cái việc mà chúng ta sẽ tăng sát thương nhận vào của đối thủ trên máu hoặc là trên khí. Đây là một chỉ số mà các bạn sẽ không thể nhìn thấy nó ở trong cái bảng thuộc tính nhân vật này, nhưng mà các bạn có thể nhìn thấy nó ở những cái chiêu thức. Leo lấy ví dụ là ở chiêu dấu ngã hoặc là chiêu special của thương mà đi chung với đại đao ha, thì chúng ta sẽ có cái tác dụng là làm cho đối thủ bị vulnerable, dễ tổn thương. Trong trạng thái dễ tổn thương, đối thủ sẽ nhận thêm 8% sát thương vào máu và 8% sát thương vào khí. Nếu như cái người tấn công lên đối thủ này là chính cái người cầm thương thì cái tác dụng này sẽ nhân gấp đôi, tức là 16% sát thương lên máu và 16% sát thương lên khí. Tiếp theo chúng ta có cái hũ mà các bạn đều quá rành rồi, đó là critical damage bonus và affinity damage bonus. Cái này nó chỉ có một trong hai thôi ha các bạn, tại vì mỗi một lần chúng ta đánh ra thì nó chỉ có thể là critical hoặc là affinity thôi. Thực ra thì mình nên để nó là hai cái hũ khác nhau và có cái hũ này thì không có cái hũ kia, nhưng mà bây giờ Leo xin phép là gom nó vô chung một cái hũ đi và nó vẫn là có cái này thì không có cái kia thôi, nó cũng y vậy thôi. Cái critical damage bonus mặc định của các bạn sẽ là 50%, nhưng mà những cái hướng build critical thì các bạn có thể sử dụng tâm pháp để các bạn tăng lên. Leo lấy ví dụ như là cái tâm pháp đại đường ca Song of Tang của dù ném. Leo được tăng 4% critical damage bonus, nó nằm ở trong này. Và tương tự là với những cái hướng build affinity á, thì các bạn cũng có tâm pháp. Ví dụ như cái tâm pháp bàn tay Battle Anthem
thì nó sẽ cho bạn 5,2% Affinity Dam bonus ở cái bậc đột phá thứ 5. Rồi bây giờ chúng ta nói đến cái bucket, cái hũ của cái việc là tăng sát thương. Tăng sát thương lên boss, tăng sát thương lên người chơi, tăng tất cả sát thương, tăng sát thương vũ khí, tăng sát thương của võ thuật. Tăng sát thương lên boss và tăng sát thương lên người chơi là hai cái dòng khá là có kiếm và các bạn chỉ có thể có từ việc tuôn đồ hiện tại thôi. Và nó sẽ nằm ở trong một trong 5 cái dòng đầu tiên. Về tăng tất cả sát thương thì chúng ta có một số cách. Ví dụ như cái set đồ Sway and High nó sẽ tăng toàn bộ sát thương của bạn lên đối thủ hơn 50% máu. Hoặc là với cái dù heal, cái chiêu quy của dù heal thì chúng ta sẽ tăng 20% toàn bộ sát thương của cả team lên trong 12 giây. Còn sát thương vũ khí và sát thương võ thuật thì là hai chỉ số mà bạn có thể xem ở trong bảng thông tin nhân vật của mình. Về sát thương võ thuật, nó sẽ tăng tất cả sát thương của võ thuật của các bạn ngoại trừ kỳ thuật và tâm pháp. Cái hiệu ứng này thì có thể cộng dồn rất là nhiều với nhau. Về việc tăng sát thương cho vũ khí, nó cũng sẽ tăng tất cả sát thương của vũ khí, các chiêu thức gây ra bởi vũ khí, nhưng nó sẽ không tăng sát thương của kỳ thuật và của tâm pháp. Điểm đặc biệt ở đây á là sát thương võ thuật thì nó sẽ cộng dồn, bạn có bao nhiêu chỉ số nó sẽ cộng dồn bấy nhiêu. Nhưng mà sát thương của vũ khí thì nó chỉ tính cái lớn nhất mà thôi. Giả sử là bạn có hai cái món đồ, một cái bạn có tăng 5% sát thương của kiếm, cái còn lại bạn tăng 3% sát thương của kiếm, thì cái cuối cùng bạn có sẽ là 5%, con số cao nhất. Tiếp theo chúng ta có cái phần Independent Dam. Leo tạm gọi là những sát thương mà nó rất là đặc thù. Lấy ví dụ như là cái búng tay của dù ném. Khi mà bạn thả hiệu ứng Surprise lên đầu đối thủ, khi bây giờ bạn búng tay, nếu đối phương là boss thì đối phương sẽ nhận thêm 30% sát thương. Thì các bạn có thể thấy là con số 30% đó là con số sát thương Independent. Nó là sát thương màu trắng, nó không thể crit, nó không thể Affinity. Này các bạn xem lại nhé. Khi Leo búng tay, các bạn sẽ thấy một con số màu trắng. Con số sát thương màu trắng đó nó không thể crit, không thể Affinity. Increase Projectile Skill Damage. Cái này là một cái chỉ số đặc biệt của dù công. Khi mà bạn sử dụng cái tường gió của quạt á, thì bạn sẽ được cái hiệu ứng là J-Break. Trong cái trạng thái này, bạn sẽ được tăng sát thương của Projectile Skill Damage 30%. Tức có nghĩa là bạn được tăng sát thương của cái chiêu bắn của dù á các bạn. Cái chiêu gồng light attack, cái chiêu gồng chuột trái của dù á, hoặc là cả cái chiêu thả dù lên, cái chiêu special á, bạn được tăng 30% sát thương. Và cuối cùng chúng ta có Reduce Physical Defense, tức là giảm phòng thủ ngoại công của đối thủ. Và cái này thì chúng ta sẽ nhắc đến cái tâm pháp Bitter Season, tại vì nó sẽ giảm đi rất nhiều phòng thủ của boss. Nó sẽ làm cho cả team tấn công vào boss gây ra sát thương rất lớn. Như vậy thì sau khi chúng ta đã hiểu được cơ chế chia hũ sát thương trong game, thì bây giờ việc chúng ta phải làm là gì? Việc chúng ta phải làm là khi mà chúng ta tuôn đồ nè, khi mà chúng ta chọn tâm pháp nè, khi mà chúng ta cài đặt các bộ võ công nè, thì chúng ta hãy cố gắng làm sao cho sát thương ở tất cả các cái hũ đều được tăng lên, chứ không chỉ all in vào một hũ duy nhất. Các bạn đừng cố gắng quá nhiều lấy sát thương crit, mà trong khi đó các bạn bỏ đi cái physical penetration, attribute penetration, hoặc là cái sát thương với boss, sát thương với người chơi, hoặc là tăng sát thương vào máu, tăng sát thương vào khí. Tất cả những cái sát thương trong từng cái hũ này nó là quan trọng, nhưng mà chúng ta lên tất cả các hũ này thì nó sẽ còn quan trọng hơn rất là nhiều. Điển hình là chúng ta quay lại với Tà Lan và bang Thiên Hỏa. Thiên Hỏa là một bang hội mà họ chú trọng vào cái việc là speedrun. Họ có rất nhiều hoạt động về speedrun, họ có vị trí ở trong bảng xếp hạng. Và chúng ta hãy xem cái thành quả của việc build sát thương đúng nó sẽ như thế nào nha. Okay, this was Yeah. Too fast. and I'm the MVP. 26. Hey, you guys. I'm getting you guys. Let's go.
Okay. What was the time? Rồi, như các bạn có thể thấy, rất là ấn tượng đúng không các bạn? Các bạn có muốn biết tại sao họ làm được như vậy không? Bí mật của họ nằm ở ngay đây. Đầu tiên là team của họ, tất cả đều sử dụng quạt với dù. Nhưng mà cái cách bố trí tâm pháp và cách sử dụng chiêu thức của họ có một vài điểm đặc biệt. Đầu tiên, khi là cái tâm pháp Blossom Barret, cái tâm pháp trấn phái của dù công lên tier 6 thì lúc này như các bạn thấy họ không còn bắn dù nữa, mà họ chỉ thả dù bay lên thôi. Trong khi thả dù bay lên bằng cái chiêu special thì lúc này họ làm rất là nhiều việc khác nhau. Họ đổi qua cái quạt, họ trigger cái hiệu ứng Lingering Bone. Lingering Bone là cái hiệu ứng mà bạn trigger được khi mà bạn có cái tâm pháp chuột này nè bạn. Ok ha, tâm pháp Star Richer. Thì khi mà bạn có Lingering Bone bằng cách là bạn sẽ gồng chiêu Light Attack đẩy vô con boss. Và khi mà họ gồng cái Light Attack mà họ đẩy vào con boss thì con boss thay vì nó bị hất tung thì nó sẽ bị Lingering Bone, tại vì không hất tung được con boss. Và khi mà con boss có cái hiệu ứng này thì con boss sẽ nhận thêm Physical Attack, và cái này là một cái buff cho cái dù đang bay ở trên đầu. Tiếp theo đó thì các bạn có thể thấy là họ sử dụng hồi mã thương. Để làm gì? Họ sử dụng hồi mã thương để họ kích hoạt cái né hoàn hảo của tâm pháp Breaking Point. Ở cái tầng 6, khi mà bạn né hoàn hảo, bạn sẽ nhận được 5 tầng buff. Và 5 tầng buff này nó tăng Physical Penetration và Critical Damage của bạn. Thêm vào đó, thì trong tất cả những thành viên chơi quạt và dù của họ có một thành viên biến thái, đó là thành viên buff. Thành viên buff này thì họ sẽ xài Bitter Season để họ giảm Physical Defense của con boss. Và cái thành viên buff này thì họ không có xài quạt và dù công, mà họ xài cái dù heal. Họ xài cái dù heal để họ lấy cái quy của dù heal để tăng 20% sát thương cho cả team. Và biến thái hơn nữa là họ xài cái thương của đại đao. Cái thương của đại đao để họ thả cái chiêu dấu ngã vào, để nó gây ra vulnerable lên người con boss, để cho cả team gây ra 8% sát thương lên máu và 8% sát thương lên khí. Như vậy thì quay trở lại với các cái hũ sát thương của chúng ta, các bạn có thể thấy là họ hoàn hảo nâng sát thương của rất nhiều hũ lên. Họ sử dụng Bitter Season là cái tâm pháp chiếc lá đó các bạn, để giảm phòng thủ, giảm defense. Họ sử dụng cái tường gió để tăng sát thương của projectile, là tăng sát thương của cái chiêu thả dù lên đầu. Họ sử dụng cái dù heal để họ tăng 20% sát thương. Họ sử dụng cái chiêu dấu ngã của thương đại đao để họ gây ra debuff tăng sát thương khí và sát thương lên máu. Họ sử dụng tâm pháp Breaking Point để họ gây ra Physical Penetration và tăng thêm Critical Damage. Và như các bạn có thể thấy là khi mà họ tăng sát thương đều của tất cả những cái hũ này lên thì kết quả nhận được là như thế nào. Nếu các bạn hứng thú về speedrun, các bạn hãy tham gia vào Thiên Hỏa nha. Một lần nữa Leo xin cảm ơn Tờ Lan và các thành viên của ban Thiên Hỏa đã rất nhiệt tình chia sẻ những cái kiến thức này để Leo có thể lan tỏa nó đến với cộng đồng. Cho phép Leo sử dụng video của các bạn để mà có thể cho mọi người thấy rằng là các bạn đang hoạt động mạnh mẽ đến như thế nào. Và đặc biệt hơn cả, đó là ngoài tất cả những chỉ số về sát thương mà chúng ta nói ở đây, thì với cái đường healer chúng ta còn có healing boost nữa. Như bạn cũng biết ở trong Well with Smith, cách để tính cái lượng máu mà bạn hồi phục được tính là từ cái sát thương của bạn gây ra. Thay vì đó là một đòn đánh thì bây giờ nó sẽ là một đòn hồi phục. Nhưng mà ngoài tất cả những cái hũ sát thương, ngoài tất cả những cái bucket gây ra sát thương, thì với healer các bạn còn có thêm những cái hũ khác để mà tăng lượng hồi máu nữa. Rồi tụ chung lại, chúng ta có gì? Chúng ta hiểu rằng là sát thương ở trong game nó được chia thành nhiều cái hũ, và để tối ưu hóa sát thương, bạn hãy tăng đều sát thương ở tất cả những cái hũ đó lên. Đừng quá chú trọng vào một hũ mà bỏ rơi những cái hũ khác khi mà các bạn tuôn đồ, khi các bạn chọn tâm pháp, khi các bạn build đội hình, khi các bạn thiết lập concept để đi speedrun. Hãy làm sao để tối ưu hóa được và tăng tất cả sát thương của tất cả những cái hũ lên. Đó sẽ là cách để bạn chiến thắng đối thủ của mình trong speedrun, hoặc là các bạn tối ưu sát thương của bản thân. Ok ha. Nếu các bạn thích cái video này thì hãy để lại cho Leo một like và một subscribe nhé. Và gõ vào cái chuông để bạn biết Leo like lúc nào hoặc là ra video mới lúc nào nha. Và bạn có thể tham gia vào cái Discord của Leo để trao đổi nhiều hơn với các anh em, làm quen với các thành viên của ban hội khác và đồng hành với nhau chúng ta cùng phát triển. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở một cái video tiếp theo hay là một cái livestream khác của Leo Bio về Well with Smith. Bye bye.